Các hãng tư vấn quốc tế gọi đây là phát hiện dầu khí lớn nhất Đông Nam Á trong vòng 20 năm qua. Không phải là một mỏ bình thường, mà là một cấu trúc có trữ lượng hàng trăm triệu thùng dầu, đủ để làm thay đổi cả một bức tranh của dầu khí Việt Nam. Chúng ta đang nói đến Hải Sư Vàng, một cái tên đang nổi trong dầu khí Việt Nam. Trong một bức tranh lớn hơn, thì ở Việt Nam có phải là một quốc gia nhiều dầu khí hay không, xếp hạng thứ bao nhiêu trên thế giới và Đông Nam Á? Thì xét trên bình diện thế giới, Việt Nam không phải là một quốc gia có nhiều dầu khí. Trữ lượng dầu thô đã được chứng minh của Việt Nam vào khoảng 4 cho đến 4,5 tỷ thùng, khiến Việt Nam chỉ đứng ở nhóm trung bình thấp, xếp khoảng thứ 45 cho đến 50 thế giới, kém rất xa các đại gia dầu mỏ như Trung Đông hay Venezuela. Tuy nhiên, trong phạm vi Đông Nam Á thì Việt Nam nằm trong nhóm có thể là top 3 về trữ lượng dầu khí, cùng với Indonesia và Malaysia, vượt lên trên nhiều nước khác như là Thái Lan hay là Brunei. Brunei nghe nói họ có nhiều dầu khí lắm cơ mà, họ giàu lắm cơ mà. Thì chuyện này sẽ được kể trong một video khác về dầu khí của Brunei. Vì sao họ ít hơn Việt Nam nhiều lần nhưng mà họ lại rất là giàu, họ lại rất là nhiều tiền. Quay trở lại với Hải Sư Vàng. Hải Sư Vàng ở đây là tên của một cấu tạo dầu khí ngoài khơi hoàn toàn mới, được phát hiện trong bể Cửu Long, khu vực được coi là cái nôi của ngành dầu khí Việt Nam. Về mặt địa lý, mỏ này nằm cách bờ biển phía nam của nước ta khoảng 65 km, tức là không quá xa bờ, không nằm ở vùng biển sâu hàng nghìn mét như nhiều mỏ khó nhằn khác trên thế giới. Với dầu khí thì đây là một lợi thế cực lớn, khoảng cách vừa phải đồng nghĩa với chi phí khai thác thấp hơn, dễ kết nối hạ tầng, dễ đưa dầu vào bờ và đặc biệt là giảm rất nhiều rủi ro kỹ thuật so với các mỏ ở xa bờ. Và điểm quan trọng hơn ở chỗ, Hải Sư Vàng nằm ở bể Cửu Long, mà bể Cửu Long thì lại là một vùng đất rất quen thuộc. Chúng ta gọi là bồn trũng Cửu Long hoặc là bể Cửu Long. Đây là một trong những khu vực nhiều dầu khí nhất của Việt Nam, có nhiều mỏ dầu, khí, tiêu biểu được phát hiện và khai thác từ cuối thế kỷ 20. Nổi bật nhất là mỏ Bạch Hổ, mỏ dầu lớn và mang tính biểu tượng, nơi lần đầu tiên chứng minh tiềm năng dầu khí rất lớn trong đá móng nứt nẻ ở thềm lục địa Việt Nam. Kế cận với Bạch Hổ về phía nam là mỏ Rồng, nơi dầu được khai thác cả từ đá gốc và đá núi lửa với trữ lượng ước tính khoảng 40 triệu thùng dầu. Ở phía đông nam đó là mỏ Rạng Đông, là một phát hiện quan trọng khác. Trong đó, dầu chủ yếu được khai thác từ đá móng nứt nẻ, chỉ một phần nhỏ từ các tầng cát kết, với sản lượng từng đạt khoảng 60.000 thùng dầu mỗi ngày. Ở khu vực Đông Bắc thì mỏ Ruby đóng vai trò bổ sung đáng kể cho sản lượng toàn bồn trũng. Dầu được khai thác chủ yếu nằm ở khu vực cát kết và đá núi lửa với công suất khoảng 20.000 thùng mỗi ngày. Bên cạnh đó, mỏ Sư Tử Đen cho thấy sự đa dạng về địa chất dầu khí khi đã được xác định tồn tại ở cả trong đá móng và trầm tích các mảnh vụn. Cuối cùng là mỏ Cá Ngừ Vàng, mỏ có đặc điểm địa chất phức tạp nhất khi nằm trong đá móng sâu, từng được đánh giá là khó khai thác. Mỏ này bắt đầu được khai thác từ năm 2008 và đến năm 2011 thì đạt 100% công suất, với sản lượng dầu khoảng từ 10.000 cho đến 20.000 thùng mỗi ngày, cùng lượng khí khai thác đáng kể. Trong suốt hàng chục năm qua, bể Cửu Long được khoan dày đặc đến mức nhiều người từng tin rằng vùng này chắc chắn đã khai thác gần hết rồi, còn gì nữa đâu mà tìm. Và trong chính bối cảnh đó, Hải Sư Vàng xuất hiện. Không phải là một mỏ cũ được khoan sâu thêm, không phải là một mỏ vệ tinh, mà là một phát hiện hoàn toàn mới, đủ lớn để khiến các hãng tư vấn quốc tế phải giật mình. Điều này cho thấy một sự thật rất quan trọng, dưới đáy bể Cửu Long vẫn còn những kho báu mà công nghệ cũ chưa thể nhìn thấy hết. Vậy thì công nghệ mới đã xuất hiện, ai là người đã tìm ra Hải Sư Vàng? Những người trung tâm của câu chuyện này là Murphy Oil, một tập đoàn dầu khí đến từ Mỹ. Đây là một doanh nghiệp lão luyện quen thuộc với những dự án ngoài khơi có độ phức tạp cao. Trong nhiều năm qua thì Murphy đã hoạt động tại Vịnh Mexico, nơi có điều kiện khai thác ngoài khơi thuộc vào loại khắc nghiệt nhất trên thế giới. Họ cũng hoạt động tại Malaysia và Indonesia, những quốc gia nhiều dầu khí hàng đầu Đông Nam Á. Điều đó có nghĩa là Murphy không chỉ có tiền, họ còn có kinh nghiệm thực chiến, đặc biệt trong việc đánh giá vỉa chứa, tối ưu khai thác và quản lý rủi ro kỹ thuật. Tại Việt Nam thì tập đoàn này đã hợp tác với PVEP. Đây là cánh tay thăm dò và khai thác của tập đoàn dầu khí Việt Nam. Cùng với đó là SK, một nhánh năng lượng của SK Group, một tập đoàn rất lớn của Hàn Quốc, và đây là một trong những tập đoàn lớn nhất của châu Á. Là nhà điều hành thì Murphy chính là bên đã trực tiếp khoan các giếng thăm dò và thẩm định, phân tích dữ liệu địa chất, địa vật lý, đánh giá trữ lượng và lập toàn bộ kế hoạch phát triển mỏ trong tương lai. Nói cách khác, thành hay bại của Hải Sư Vàng thì cũng phụ thuộc rất lớn vào năng lực của Murphy, và năng lực này đã được chứng minh ở trong quá khứ.
Nhưng điều gì đã khiến hải sư vàng gây chấn động? Cú hích thực sự không đến từ tin đồn hay là dự báo mà đến từ kết quả khoan thẩm định. Trong ngành dầu khí thì giếng phát hiện ban đầu chỉ giống như là bắt được mạch, còn cái giếng thẩm định mới là bài kiểm tra sống còn, nơi mọi kỳ vọng có thể sụp đổ hoặc là bùng nổ giống như là dòng dầu. Dữ liệu cho thấy là có tổng cộng là 429 feet cột dầu dòng phân bố trong hai vỉa chứa khác nhau. Cái này thì đều là những cái thông số kỹ thuật mà bản thân mình xem hoặc là đọc thì cũng không hiểu hết, nhưng hình dung như thế này cho nó thoải mái. Với người ngoài thì vài chục feet nghe có vẻ không nhiều, nhưng mà trong ngành dầu khí, độ dày cột dầu tăng thêm đồng nghĩa với trữ lượng tăng rất mạnh, bởi dầu không chỉ nằm ở một điểm mà trải rộng trên cả một cấu trúc lớn. Nói một cách dễ hiểu thì dầu dày hơn, vỉa chất lượng tốt hơn, áp suất và khả năng dòng chảy thuận lợi hơn, và chi phí khai thác trên mỗi thùng dầu có thể sẽ thấp hơn dự kiến. Và chính từ cái giếng khoan này thì Murphy đã nâng mạnh ước tính trữ lượng, và đây là khoảnh khắc khiến thế giới phân tích bắt đầu dùng những từ rất nặng ký cho mỏ hải sư vàng. Theo những cập nhật mới nhất sau khi phân tích dữ liệu thẩm định, trữ lượng dầu khí có thể thu hồi của hải sư vàng được ước tính trong khoảng từ 170 cho đến hơn 430 triệu thùng dầu quy đổi. Một con số có thể nói là chênh lệch giữa 170 và 430 thì cũng là khá lớn. Điều đáng chú ý nhất, chúng ta hãy nói đến ngưỡng trên. Ngưỡng trên đã vượt 430 triệu thùng, tức là vượt cả kịch bản lạc quan ban đầu rất nhiều. Để dễ hình dung thì 400 triệu thùng dầu là đã có thể khai thác liên tục trong vòng 15 đến 20 năm, và bây giờ ở ngưỡng trên là 430 triệu thùng dầu. Ở đây chúng ta đang tính sản lượng trung bình khoảng 60.000 cho đến 80.000 thùng dầu mỗi ngày. Với quy mô như vậy, hải sư vàng không phải là một mỏ dầu trung bình mà đã bước sang những nhóm mỏ rất lớn. Và đây chính là lý do những hãng tư vấn năng lượng hàng đầu thế giới đưa ra một nhận định như thế này: hải sư vàng có thể là phát hiện dầu khí lớn nhất Đông Nam Á trong vòng 20 năm qua. Chúng ta nói là lớn nhất Đông Nam Á, vậy thì hãy xem những phát hiện dầu khí từ năm 2000 đến nay ở Đông Nam Á như thế nào. Hải sư vàng có thể sẽ đứng top 3 toàn Đông Nam Á, chỉ sau một mỏ có tên là Banu Urip của Indonesia và một mỏ khác có tên là Gunung Sud của Malaysia. Và điều cần nhấn mạnh là Đông Nam Á không thiếu dầu, nhưng trong 20 năm qua, phát hiện được một mỏ lớn hoàn toàn mới là chuyện cực kỳ hiếm. Phần lớn các dự án chỉ là mỏ nhỏ, mỏ vệ tinh hoặc mở rộng những mỏ cũ. Vì vậy, hải sư vàng không chỉ lớn với Việt Nam mà lớn ở tầm khu vực, đủ để những tập đoàn và giới phân tích quốc tế phải nhìn nhận lại bản đồ năng lượng của Đông Nam Á. Điều quan trọng hơn nữa, hải sư vàng xuất hiện rất đúng lúc vì nó hội tụ nhiều yếu tố, trong đó có việc Việt Nam đang thực sự khát dầu. Năm 2025, Việt Nam đã phải nhập khẩu khoảng 14,2 triệu tấn dầu với tổng giá trị lên đến 7,7 tỷ đô la Mỹ. Phần lớn là chúng ta phải nhập dầu từ Trung Đông. Điều này khiến nền kinh tế phụ thuộc rất lớn vào bên ngoài, đặc biệt ở trong bối cảnh giá dầu thế giới biến động khó lường. Một mỏ dầu lớn trong nước đồng nghĩa với việc giảm nhập khẩu và giúp giảm áp lực ngoại tệ cũng như an ninh năng lượng. Nhìn xa hơn chút về bức tranh dầu khí Việt Nam, bây giờ phải nhập thế trước kia thì như thế nào? Trước kia Việt Nam đã từng xuất khẩu dầu hay chưa? Có một sự thật mà rất ít người biết, Việt Nam từng là một nước xuất khẩu dầu thô khá mạnh, thậm chí dầu khí từng là nguồn thu ngoại tệ cực kỳ quan trọng của nền kinh tế. Quay trở lại năm 2005, sản lượng dầu thô của Việt Nam đạt khoảng 365.000 thùng mỗi ngày, một con số rất đáng nể nếu đặt trong bối cảnh một quốc gia không quá lớn về diện tích. Khi đó dầu thô không chỉ mang về tiền cho ngân sách mà còn giúp Việt Nam có vị thế nhất định trên bản đồ năng lượng khu vực. Những cái tên như là Bạch Hổ, Rồng, Sư Tử Đen, Sư Tử Trắng khi ấy được xem là trụ cột ngân sách, nuôi sống cả ngành dầu khí và đóng góp lớn cho tăng trưởng quốc gia. Bạn có biết là trên tờ tiền nào của Việt Nam có hình ảnh của một mỏ dầu hay không? Nhưng dầu mỏ có một quy luật rất phũ phàng mà không quốc gia nào tránh được, đó là khai thác càng lâu thì sản lượng càng giảm. Dầu không phải là suối nước ngầm vô hạn. Một khi các mỏ lớn đã được khai thác trong nhiều thập kỷ, áp suất vỉa giảm, trữ lượng dễ khai thác cạn dần thì sản lượng đi xuống là điều không thể đảo ngược bằng ý chí hay là bằng suy nghĩ bình thường. Thế là từ sau năm 2010, ngành dầu khí Việt Nam bắt đầu cảm nhận rõ điều này. Các mỏ lớn lần lượt bước vào giai đoạn suy kiệt tự nhiên, sản lượng giảm đều qua từng năm. Trong khi đó, các mỏ mới được phát hiện thì thường nhỏ hơn, phức tạp hơn, nằm ở những khu vực khó khai thác hoặc là khai thác được thì chi phí rất cao. Cộng thêm việc giá dầu thế giới biến động mạnh, lúc lên, lúc xuống, khiến việc đầu tư vào các dự án mới trở nên thận trọng hơn rất nhiều. Thế là đến năm 2025, sản lượng dầu thô của Việt Nam chỉ còn dưới 120.000 thùng mỗi ngày, tức là đã giảm hơn 2/3 so với đỉnh cao năm 2005. Một sự sụt giảm khá sâu,
phản ánh rõ việc các mỏ chủ lực đã già đi nhanh chóng, trong khi nguồn bổ sung thì chưa kịp phát hiện. Và có một cột mốc mang tính bước ngoặt nhưng ít người nhắc đến, đó là từ năm 2017, Việt Nam đã chính thức trở thành nước nhập khẩu dòng dầu thô. Điều này có nghĩa là lượng dầu khai thác trong nước không còn đủ để cung cấp cho các nhà máy lọc dầu, buộc Việt Nam phải nhập dầu từ bên ngoài, chủ yếu là Trung Đông và phần nào đó là châu Phi. Mỗi năm, như đã nói, chúng ta phải chi ra hàng tỷ đô để mua dầu thô phục vụ nhu cầu trong nước, tạo áp lực lớn lên cán cân thương mại và dự trữ ngoại tệ. Trong bối cảnh ấy thì dầu khí Việt Nam đã bước vào một giai đoạn khá trầm lắng, không còn hào quang của thời kỳ như trước nữa, cũng không còn những mỏ rễ để khai thác. Phần lớn hoạt động lúc này mang tính duy trì, cố gắng giữ sản lượng không quá giảm sâu hơn là tạo ra những cú bứt phá mới. Và chính trong bức tranh có phần ảm đạm đó, hải sư vàng đã xuất hiện như một điểm sáng hiếm hoi, đủ lớn để khiến cả ngành dầu khí và giới phân tích phải nhìn lại và đặt một câu hỏi nghiêm túc. Đây sẽ là cơ hội mới của dầu khí Việt Nam hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.